Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 11 giờ đêm, tôi ở nhà một mình và gọi món mang đi. Khi vị trí của người lái trên bản đồ trùng với vị trí của tôi nhận được một cuộc gọi. Nhưng sau khi trả lời bên kia lại không có âm thanh. Yên lặng. Tôi bất mãn cúp điện thoại. Sau đó lại nhận được tin nhắn riêng từ tay anh ta. Xin lỗi, tôi bị điếc. Gọi điện thoại chỉ để thông báo cho bạn kịp thời. Không nói được. Để bạn chờ lâu rồi, giao hàng để ở cửa rồi. Xin hãy yêu cầu ngay khi tôi muốn mở cửa. Trước mắt đột nhiên hiện ra mấy dòng chữ. Đừng mở cửa. Bên ngoài không phải là nhân viên giao hàng, là tên cướp. Hắn gọi. Muốn nghe âm thanh để xác định xem bạn có phải là phụ nữ sống một mình hay không. Thật không nói nên lời, tiểu thuyết kinh dị nữ chủ luôn vô tâm như vậy. Nhân viên giao hàng rõ ràng có vấn đề còn đi mở cửa. Tôi sợ hãi vì những lời bất ngờ trên lưng. Giơ tay lại, nhưng thứ này là gì? Cái gì? Nữ chính tiểu thuyết kinh dị nào nói về tôi? Tôi không tin vào những điều kỳ lạ này, nhưng văn bản thực sự lơ lửng trước mắt. Trái tim tôi giật mình, không kịp nghĩ về những thứ khác, nhanh chóng nắm bắt thông tin quan trọng. Ngoài cửa có một tên xã hội đen có thể đã giết tôi. Tôi đến gần cửa, quan sát cẩn thận qua mắt mèo. Hành lang trống rỗng, không có ai. Đèn hành lang trong khu phố của chúng tôi là cảm biến. Có người sáng lên. Từ mắt mèo nhà tôi có thể nhìn thấy toàn bộ hành lang. Lúc này không có ai, đèn vẫn sáng. Có nghĩa là ai đó đang trốn trong điểm mù của tôi. Nghĩ đến đây, tôi lập tức tắt đèn trong nhà, nhìn xuống khe cửa. Sau khi tắt đèn trong nhà, ánh sáng bên ngoài hẳn là toàn bộ xuyên qua khe cửa. Nhưng lúc này, giữa khe cửa bị một bóng đen chặn chặt. Ống kính hai bên giếng rất sáng. Bên ngoài thật sự có người đang ngồi xổm bên cửa, vừa vặn là góc chết của mắt mèo. Khi tôi quá lo lắng, điện thoại lại sáng rồi, là tin nhắn từ nhân viên giao hàng. Bữa ăn vẫn chưa lấy sao? Có vấn đề gì không? Tôi có thể giúp bạn nhảy qua khe cửa. Nhìn cái bóng đen kia, tôi dường như có thể nghe thấy tiếng thở nặng nề ngoài cửa. Tôi chắc chắn hơn về tính xác thực. Ngoài cửa của thật có một người không tốt bụng. Tôi quyết định tránh xa cửa, nhanh chóng trở về nhà, khóa tất cả cửa ra vào và cửa sổ. Sau đó cầm điện thoại lên chuẩn bị báo cảnh sát. Trong khi đó, nhiều màn hình bật lên đột ngột xuất hiện. Nữ chủ lần này thông minh rồi, không mở cửa. Tắt đèn nhìn bóng cửa có thông minh không? Nhưng hắn là nạn nhân đầu tiên. Hắn không mở cửa, vậy thì kịch bản phía sau như thế nào? Đúng vậy, sau khi cô ta chết, người đàn ông mới đau buồn, bắt đầu hành trình giải quyết vụ án. Tôi cảm thấy lạnh khi nhìn thấy những thứ này. Linh cảm không tốt vang lên. Điện thoại báo động cũng được phát sóng. Cửa liền truyền đến cười lạnh. Đó là giọng của một người đàn ông lạ. Sau đó là âm thanh chuyển động nhỏ của cơ thể. Tôi nắm chặt tay. Chưa kịp phản ứng, đập cái cưa máy khổng lồ vào trong. Tiếng gầm răng cưa thật đáng sợ. Bóng người đàn ông dần dần trở nên rõ ràng. Hắn đeo khẩu trang và mũ màu đen. Biến thể mờ, nhưng tôi có thể cảm thấy ánh mắt lạnh lùng của anh ấy đang nhìn tôi. Tôi sợ hãi và không có nơi nào để trốn thoát. Hắn nhìn tôi khi không nói gì. Sau đó đột nhiên dùng sức, nhà bị cưa hoàn toàn. Tôi tuyệt vọng giơ tay lên cố gắng chống cự. Giữa chúng ta có thù oán gì? Ít nhất hãy để tôi chết hiểu. Hắn vẫn im lặng, từ từ giơ cái cưa lên và tiến về phía tôi. Ánh sáng lạnh lẽo giữa những chiếc răng cưa. Hắn vung mạnh, một cơn đau dữ dội ập đến, thân thể bị rách. Nỗi đau như thủy triều nhấn chìm ý thức của tôi. Trước khi hoàn toàn mất đi ý thức, tôi lại thấy chuỗi màn hình đó bay tới. Tôi đã nói rồi, nữ chủ phải chết. Cốt truyện không thể trốn thoát. Thật đáng thương, thông minh như vậy vẫn khó thoát chết. Đừng khóc nữa, phần nhịn nhục đã kết thúc. Tiếp theo xem nam chủ báo thù. Cửa mở mắt. Máu và nỗi đau đã biến mất. Tôi đứng trước cửa còn nguyên vẹn. Muốn chạm vào đập cửa, màn hình lại xuất hiện, đừng mở cửa. Bên ngoài là bọn côn đồ. Hắn gọi để xác nhận. Bạn là phụ nữ sống một mình. Nữ chủ luôn vô tâm như vậy. Nhân viên giao hàng rõ ràng có vấn đề vẫn đi mở cửa. Tôi giật tay mở cửa lại, che ngực và thở hổn hển. Tôi đã được tái sinh. Tên tội phạm kiếp trước lúc này đang nhìn chằm chằm ngoài cửa. Thời gian gấp. Hắn có cơ điện trong tay, chỉ cần phá cửa. Vậy thì tôi không có thời gian hay cơ hội để trốn thoát. Tôi chạy vào trong nhà, nhìn quanh mấy phòng, chạy về phía nhà vệ sinh. Đó là chỗ gần cửa sổ nhất. Chỉ có leo cửa sổ mới có sức sống. Sau khi tôi chạy vào, một bên khóa cửa phòng tắm lại để gia cố, nhanh chóng giải tỏa suy nghĩ. Từ những văn bản màn hình kỳ lạ này, tôi sớm hiểu, tôi đang ở trong một thế giới kinh dị. Tiểu thuyết xoay quanh kẻ ngoài cửa, bắt đầu với một thiếu niên thông minh. Câu chuyện bắt đầu với cái chết của tôi. Tôi là người rất quan trọng. Sau khi tôi chết, người đàn ông đã rất đau lòng, bị cuốn vào cuộc chiến này với bọn côn đồ. Nhưng tôi không có bạn trai, vậy cái gọi là nam chủ rốt cuộc là ai? Tôi mở cửa sổ phòng tắm, nhìn xuống tầng 10, chóng mặt. Lúc này trên điện thoại gửi tin nhắn của nhân viên giao hàng. Bữa còn chưa lấy sao? Có vấn đề gì không? Tôi có thể giúp. Giống như kiếp trước, tôi biết bọn chúng sắp đột nhập. Tôi không ngần ngại nữa, leo lên cửa sổ,
Màn hình lại lăn, nữ chủ nhân thật tuyệt vời. Mặc dù phần ít, nhưng rất dũng cảm. Trực tiếp leo cửa sổ, đáng tiếc là không dùng, tập 1 phải chết. Đột nhiên kịch bản không thể mở ra, nữ chủ thật sự rất tốt. Xinh đẹp và tháo vát, không hổ thẹn là nam chủ yếu. Đáng tiếc màu đỏ không đẹp, chạy ra cũng vô dụng, cửa dưới đã bị khóa. Điều này có nghĩa là gì? Cái gì gọi là tôi tập 1 phải chết? Chẳng lẽ hôm nay dù thế nào cũng khó thoát nạn? Nam chủ kia rốt cuộc là ai? Tại sao trong màn hình có người nói nam chủ, nhưng không ai nhắc tên? Không kịp suy nghĩ, tôi dùng tay và chân trèo dọc theo đường ống cứu hỏa. Vừa trèo lên cửa sổ hành lang, bên cạnh tiếng chuông gió vang lên tiếng cưa máy phá cửa. Kẻ tấn công đã vào nhà tôi không dám dừng lại. Lật nhanh vào cửa sổ hành lang. Sau khi bắn vài mắt vào thang máy và cầu thang bộ, tôi lao vào thang máy và nhấn tất cả các nút dưới tầng 10. Sau đó chạy ra khỏi thang máy, chọn đi về phía cầu thang. Thang máy nhanh, nhưng cửa tầng 1 đã bị khóa. Nhanh cũng vô dụng, hành lang tối và phức tạp, đó là nơi ẩn náu. Tôi nhấn nút thang máy trên tất cả các tầng. Vì vậy, khi thang máy đi xuống, nó sẽ khiến kẻ giết người nghĩ rằng tôi đang ở trong đó. Tưởng, tôi vừa chạy vừa nhanh chóng tính toán biện pháp đối phó. Nếu thế giới này xoay quanh kẻ giết người, cuộc đấu chỉ với một người đàn ông thông minh, và cuối cùng nam chính thắng. Vậy, trí tuệ và sức mạnh của nam chủ nhất định sẽ vượt qua người phạm tội. Tuy nhiên, tôi là nữ chính giả tạo thúc đẩy cốt truyện. Dù cố gắng thế nào, rất khó thoát khỏi sự ràng buộc của kịch bản và con người. Không thể tự mình làm được. Thoát khỏi sự săn đuổi của bọn tội phạm. Đời trước mặc dù tôi không mở cửa, kết cục cũng không thay đổi. Đời này bất kể tôi trốn ở đâu, tên tội phạm sẽ luôn tìm thấy tôi. Điều duy nhất tôi có thể làm là trì hoãn thời gian để tìm chủ nhân nam. Hãy để anh ta can thiệp trước. Chỉ có nhờ sức mạnh của nam chủ, tôi mới có cơ hội. Nhưng người đàn ông đó là ai? Khi tôi chạy xuống tầng tiếp theo, cửa thang máy trên lầu đóng lại. Phạm nhân bị lừa rồi. Hắn tưởng tôi đi thang máy lên tầng 1. Thế là tôi đi thang máy khác đuổi theo tôi. Nhưng tôi biết đó chỉ là tạm thời. Hắn sẽ sớm phát hiện ra sự thật. Tôi tiếp tục chạy xuống, tìm nơi ẩn náu. Cuối cùng trốn vào đống đồ lặt vặt ở cầu thang tầng 7. Ở đây đầy dụng cụ làm sạch, có mùi tanh khó chịu. Nhưng chính là môi trường như vậy là nơi ẩn náu tốt nhất của tôi. Sớm thôi, trong hành lang có tiếng bước chân dồn dập và nặng nề. Là kẻ giết người đuổi theo. Tiếng bước chân càng ngày càng gần. Tôi nín thở, nhịp tim như trống, hồi hộp quá. Nữ chủ sắp bị phát hiện rồi, thật đáng thương. Nếu như nam chủ ở đây thì tốt rồi, hắn nhất định có thể cứu nữ chủ. Thật tàn nhẫn. Tôi không dám nhìn, tôi vẫn là chờ nam chủ xuất hiện. Nam chủ vẫn đang ngủ ở nhà, sống cùng tòa nhà với cô chủ, nhưng hai người không quen nhau. Nữ chủ như thế nào cầu cứu hắn? Nếu nữ chủ gửi WeChat cho nam chủ là được rồi. Người đàn ông đã thiết lập một âm thanh gợi ý đặc biệt cho cô ta. Nhất định có thể cứu hắn. Tôi đã nắm được thông tin quan trọng trong màn hình. Nam chủ và tôi sống cùng tòa nhà, còn là bạn WeChat của tôi. Lúc này tiếng bước chân dừng lại trước mặt tôi. Tôi trốn sau đống rác, nhìn bóng người bên ngoài qua khe hở. Sợ hãi. May mắn là hắn chỉ dừng lại một lát rồi tiếp tục đi xuống. Nữ chủ thật thông minh, trốn trong đống rác rưởi kinh tởm như vậy. Tội phạm chắc chắn không ngờ. Càng ngày càng thương nữ chủ. Tôi không có thời gian để quan tâm đến màn hình. Nhanh chóng mở điện thoại để xem danh sách bạn bè WeChat. Đã sàng lọc, tìm thấy hai người phù hợp với đặc điểm của nam chủ. Một là bạn học cùng lớp. Một là Vương Trương Hà, cháu trai của người dọn dẹp khu phố Vương Đại Gia. Tôi do dự một chút, sau đó gửi tin nhắn cầu cứu cho cả hai. Theo mô tả của màn hình, nam chủ thiết lập cho tôi một âm báo đặc biệt, cho nên người trả lời nhanh nhất chính là nam chủ. Ngay sau đó điện thoại rung. Nó được gửi từ hiển thị, bạn ở lại nơi bạn đang ở, tôi sẽ đến với bạn ngay lập tức. Nhưng ngay sau đó, Vương Triều Hách cũng gửi tin nhắn, mau rời khỏi đó đi. Người đó rất xảo quyệt, ở đó không còn an toàn nữa.